Chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà thiết kế cái mẫu name card. Đây, file card như thế này nè, các bạn thấy không? Thì qua cái video này các bạn sẽ biết được cách là chúng ta nhập thu chữ phần nội dung. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành chỉnh sửa bố cục cho nó cân đối. Và tiếp theo đó là chúng ta sẽ trang trí để cho cái card nhìn có vẻ nó bắt mắt hơn, đẹp hơn. Và chúng ta cũng biết cách để mà chúng ta tùy biến nó thành những cái sản phẩm khác, ví dụ như là bản hiệu hay là banner đăng trên web, đăng trên trang mạng xã hội, Zalo, Facebook, vân vân. Và cũng qua video này các bạn sẽ hiểu được cơ bản nhất về bộ môn thiết kế và hiểu những cái kiến thức cốt lõi nhất, đơn giản nhất, dễ hiểu nhất về môn Adobe Illustrator, một phần mềm chuyên thiết kế mà nổi tiếng, nói chung là rất là nổi tiếng. Và video này thì nó cũng là một cái video mà theo mình nghĩ nó sẽ là kiến thức nền tảng cơ bản nhất để cho các bạn học nâng cao hơn, và các bạn có thể biết được cách để mà mình để tự nghiên cứu, học tập để mà phát triển hơn, chuyên nghiệp hơn. Và mình nghĩ đây là video cơ bản nhất các bạn nên xem. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đi vào từng bước để thực hiện được cái name card này. Rồi, chúng ta hãy tiến hành được các bạn ha. Thì cái cách làm thì đây là mình đang làm giùm cho một người em của mình. Thì có gửi mình cái file đây, là nếu mà lấy thì lấy những cái hình ảnh như thế này đó, dịch vụ vệ sinh. Rồi còn cái banner thì nó dạng giống như thế này đó, một cái name card thôi với đầy đủ thông tin. Thông tin là quan trọng nhất là ví dụ như là tên công ty, rồi địa chỉ, số điện thoại. Thì mình cũng không có nhiều thời gian cho nên là mình tranh thủ cái thời gian rảnh mà mình đang làm, sẵn tiện mình chia sẻ luôn cho một số bạn. Ví dụ như nếu mà đang làm muốn làm những cái mà tương tự như vậy thì cũng biết cách mà làm. Thì cái phần mềm mình sử dụng đó là mình sử dụng phần mềm AI. Thì để sử dụng thì chúng ta khởi động này, chúng ta start này, chúng ta mở này, chúng ta tìm Adobe Illustrator. Mình đang xài phiên bản CC 2017. Thì các bạn xài phiên bản nào cũng được, thì chúng ta khởi động lên thôi. Thì cái đầu tiên thì khi vô giao diện này thì nó sẽ ra những cái mẫu mà chúng ta đang thiết kế này. Dang dở thì tại vì nếu mà các bạn lần đầu tiên mở thì nó sẽ không hiện mấy cái này, nó chỉ là một cái trang trắng thôi. Chúng ta muốn làm một file mới thì chúng ta new, rồi chúng ta nhấn phím tắt là Ctrl N nha. Rồi chúng ta, cái này nó hỏi là new document để làm cái gì. Tại phiên bản 27 này nó hay có cái nó hỏi mấy cái này, nhưng mà mấy phiên bản trước thấp hơn thì nó không có hỏi. Nhưng mà nếu nó có hỏi chúng ta thì mình trả lời thôi, nó dễ. Thì này cũng dễ thôi. Cái này là những cái file chúng ta vừa mới làm nè, nằm ở đây. Chúng ta mở mới, có một mình ta vừa mới save ở đây. Phiên bản cho điện thoại, phiên bản cho web, phiên bản mà để chúng ta in ấn thì chúng ta dùng cái này. Thì đa số chúng ta thiết kế là dùng trên ấn cho nên chúng ta chọn cái này. Còn đây là phim và video. Phim video thì cái này chúng ta không cần nha các bạn. Cái này thì chúng ta tạo ra mấy cái chuẩn này, chúng ta import vào mấy cái phần mềm dựng phim á. Art là nghệ thuật nè, nghệ thuật và Illustrator, mấy cái này không quan trọng. Thì chúng ta quan trọng là chúng ta chọn một print hoặc là web thôi, hay một này. Web thì chúng ta đăng lên web, rồi print thì chúng ta để ngắn, nhưng mà mình thì mình hay chọn print. Ở web thì nó có sẵn cho chúng ta mấy cái độ phân giải nè, nó tùy cái màn hình mà chúng ta muốn đăng. Ví dụ như độ phân giải lớn, độ phân giải bình thường nhỏ lại. Ví dụ đây là gọi là HD nè đó. Full HD chứ. Rồi thì mình chọn print nha. Rồi chúng ta chọn khổ là A4. Mặc định đơn vị của nó là BT nè, thì chúng ta sẽ đổi đơn vị cho nó luôn. Rồi chúng ta đổi đơn vị là cm nha đó. Nó tự động nó chuyển qua đơn vị cm ta. Ví dụ chúng ta chọn khổ ngang, chúng ta chọn ngang, còn đứng thì chúng ta chọn khổ đứng. Còn này là canh lề thôi đó, lề cắt á. Cái này cũng không quan trọng. Nếu mà khi nào các bạn mà bình bản in thì các bạn mới quan tâm mục này. Còn ví dụ như các bạn chỉ muốn thiết kế để mà hiển thị thôi thì cái này cũng không quan trọng lắm đâu.
hệ màu, nếu in ấn thì chọn Shimica. Còn nếu chúng ta muốn hiển thị trên web á, chúng ta chọn RGB. Bây giờ mình đang cũng một phần muốn đăng lên web á, nhưng mà mình không có xài cái thằng này thì mình quen có một print này rồi. Đó, chúng ta chọn RGB, chúng ta nhấn print thì giao diện nó như thế này. Nhưng mà nếu chúng ta làm mà chúng ta thấy là nó không có cái kích thước thì chúng ta khó giống, khó canh đó. Thì chúng ta nhấn Ctrl R, Ctrl cộng R này các bạn. Em mở phím ảo lên nha các bạn. Tại nhiều khi mình nói cái tiếng mình á, nhiều khi các bạn sợ có bạn nghe không được. Ở đây mình nè, Ctrl nè, R nè các bạn. Ctrl R như vậy thôi. Đó, Ctrl R nó tắt này phải không? Ctrl R nó bật lại nè. Đó. Rồi chúng ta sẽ lấy một vài cái mẫu nào đó để chúng ta xem. Ví dụ như mình phải coi nè, đó dịch vụ vệ sinh như đây là cái phần nội dung. Thì chúng ta có thể copy qua luôn, chúng ta bỏ bên kia luôn. Tại vì cái phần này á là chúng ta không có rảnh thời gian mà chúng ta cứ mở qua cửa sổ Zalo mà chúng ta xem hoài thì nó mất thời gian, đúng không? Chúng ta chọn cụm chữ T nè. Đó, chúng ta nhấn chết vô, chúng ta chọn Style Tool. Rồi, chúng ta bát vào đây. Đó. Chúng ta xuống dòng. Dòng cho nó dễ đâu, không có gì hết. Rồi. Rồi xong chúng ta coi thử gồm có như gì nè. Cái card về vệ sinh đi, đúng không? Rồi bây giờ mình làm cái card trước. Cái card thì chúng ta sẽ làm khổ là chúng ta chọn hình chữ nhật này nè, chúng ta nhấn vô một điểm bất kỳ đó, nó hiện ra cái vùng mà đặt kích thước này, chúng ta đặt nhập thước của nó 9,2x576 nha các bạn. Tùy chúng ta muốn làm như 9055 hay là 9256 gì đó thì tùy chúng ta. Đó. Mặc định nó sẽ tô cho ta chúng ta màu đen. Thì chúng ta không thích thì chúng ta có thể chọn màu trắng lại cũng được nè, hoặc chúng ta chọn cho nó chế độ không nền thì chúng ta chọn đây, đúng không? Đây chúng ta chọn không nền. Rồi thì nào chúng ta kéo ra ngoài chúng ta mới thấy được nó không nền luôn nè, mà nó cũng không có viền nè, chúng ta đưa chuột cho chúng ta mới thấy nè. Đó thì bởi vì nhiều bạn dùng AI nó hơi bị khó cái đoạn này nhiều khi mới mở vô làm không biết nó nằm đâu hết. Đó. Còn nếu chúng ta dễ nhất thì chúng ta kéo chuột cái nhấn chết, chúng ta bao vào và chúng ta chọn cho nó thêm một cái viền nữa. Đây là tô cái vùng ruột bên trong, còn cái này là trót tức là cái viền. Đó, chúng ta nhấn cái viền lên, chúng ta chọn nó màu đen đi, ví dụ vậy. Đó, là lúc này cái viền nó hiện lên nè, thì chúng ta hình dung nó dễ hơn. Để chúng ta kéo xuống và chúng ta bắt đầu nhập nội dung. Đó, ví dụ như là dịch vụ vệ sinh Sài Gòn cung cấp đa dạng các gói vệ sinh bao gồm, ví dụ vậy đi. Rồi ta copy chữ này. Đó, chúng ta qua bên này, chúng ta paste qua thì chúng ta cũng sẽ chọn công cụ test này, paste qua dịch vụ vệ sinh Sài Gòn. Đó, chúng ta để cái câu này thì nó câu nhắn thì chúng ta để trên cung cấp các dịch vụ vệ sinh bao gồm bao gồm này nó có hay không ta? Nếu không hay chúng ta có thay đổi thôi chứ không có gì đó. Chúng ta bao đen để chúng ta cho nó chữ in nó luôn cho nó đẹp nha các bạn. Chúng ta chọn cyber này, cyber này đúng không? Chúng ta chọn là Zencast, upper sketch. Rồi ta chọn đây cho nó lớn cái đã. Rồi vậy thôi. Chúng ta để tiện chúng ta ngắt luôn cái đoạn này ra làm hai, thì chúng ta nhấn ở dưới, chúng ta nhấn Ctrl X. Đó. Chúng ta paste lại để cho cái dấu nháy này chạy trên. Rồi chúng ta sẽ nhấn chữ T này tiếp, chúng ta chọn dưới lại. Đó, chúng ta nhấn ra. Thì để chúng ta căn chỉnh cái thằng đầu tiên ra cho nó dễ thôi. Cái này chúng ta chọn phông đậm đi. Rồi dùng cho ra giữa luôn đi. Rồi thằng này chúng ta cho nhỏ lại. Đó. Ví dụ vậy đi. Lúc đầu thì nó hơi xấu vậy các bạn, nhưng mà từ từ chúng ta chỉnh sửa dần dần nó cho nó sẽ đẹp hơn. Rồi tới giờ dịch vụ vệ sinh xây dựng là chúng ta cũng có ghi hết. Rồi ta cứ còn lên xe hết đi. Chúng ta lại trong quá trình mà chúng ta muốn là phóng cái to thu nhỏ, chúng ta nhấn phím Alt+, nha, cộng với toa lăn chuột lên và lăn chuột xuống.
thì tự động cái cửa sổ nó sẽ lớn lên và thu nhỏ lại. Đó. Nãy là mình đã copy rồi, bây giờ mình nhấn vào đây, mình bắt ra, chúng ta thu nhỏ nó lại. Và trong quá trình làm á, chúng ta lưu ý là một điểm như thế này, mình cứ nhấn như thế này, tức nghĩa là ví dụ như trong cái đoạn này chúng ta để ý là cái độ dài của cái chữ á, nó dài tới đây đó. Mà nếu mà chúng ta muốn cho nguyên cả một cái cụm này nè, nguyên cả cái cụm này nè mà nó nhỏ lại như thế này thì chữ trên này nó rất là nhỏ đó, cho nên là chúng ta không thể nào làm như vậy được, mà bắt buộc là chúng ta phải cho cái này xuống dòng nữa nè, để chúng ta ăn cái chiều dài của nó bằng nhau, và cái chữ chúng ta sẽ cho lớn nhất. Tại vì dù gì đi chăng nữa thì chúng ta cũng phải cần để cho cái chữ cho khách hàng đọc được, chứ không phải chúng ta cũng muốn mà tách như vậy là không có được. Tách vậy thì cái chữ nó chúng ta sẽ rất là nhỏ, nó rất là khó đọc. Hệ thống máy móc hiện đại thì có thể có từ máy móc hiện đại, chúng ta để máy móc hiện đại đi, chúng ta cho này xuống, ví dụ vậy đi. Nhưng mà thấy cái card này thấy chữ không này, nhìn thấy hơi kỳ kỳ, cũng không đẹp lắm. Đào tạo dịch vụ ông Phước sở hữu và gì cung cấp tập vụ người giúp việc. Vậy là tất cả các cụm này là nằm ở dưới này các bạn. Chúng ta phải biết nó nằm ở đoạn nào, phân đoạn nào để chúng ta phân ra cho nó hợp lý. Chúng ta cắt, chúng ta nhấn T, chúng ta bắt lại. Thì ở đây chúng ta sẽ cho nó vô 2 dòng, tại vì cái này là cái câu mà dạng như là chúng ta nhấn nhá thôi đến khách hàng, thì chúng ta cho nó 3 dòng đi đó. Tức là mình phải mình tính sao cho nó hợp lý á. Ví dụ giả sử như này đi, đó là câu nhấn nhá này đi, giống như là để mình tăng thêm cái dịch vụ của mình cho khách hàng người ta thấy khoái mà. Đó, mình cho nó nghiêng đó. Còn ở trên này chúng ta có thể cho nó lớn hơn một tí nó cũng được, có thể chúng ta cho phông lớn hơn, ví dụ như là phông 6 đi đó, là phông 7 ví dụ vậy. Thì mình trước mắt mình cứ làm cái bố cục đó đã, rồi về sau chúng ta mới tính tiếp cái chuyện khác. Còn ở đây chúng ta cũng có thể cho đậm nghiêng nó cũng được nha. Bold và italic là đậm nghiêng này các bạn đó. Đó, chúng ta có thể cho nó kiểu này chắc khác tí cũng được nè. Hoặc là nếu mà nó giả sử như chữ nó dài như thế này thì theo mình nghĩ thì chúng ta sẽ tính dòng 4, 6, 8, 10, 12. 12 chúng ta cứ đầu ra 2 cột đi, mỗi cột 6 cái thì nó hợp lý hơn đó. Đó thì như mình đã cắt ra làm mình bao đen cái đoạn dưới đúng không, mình nhấn Ctrl X để mình cắt nó đúng không, mình cắt nó thì bây giờ mình tiếp tục mình nhấn cái T này nè đúng không, mình nhấn qua đây, mình nhấn dán nó ra thì lúc này chúng ta sẽ được 2 cột đó. Thì trong AI chúng ta sẽ tự do chúng ta chỉnh nó như thế nào là nó sướng hơn Word, ở cái chỗ đó chúng ta linh động, chúng ta tiện lợi hơn đó. Thì cái bố cục như thế này là nó tương đối là ổn rồi nè các bạn đó. Thì chúng ta thấy không, tất cả chữ nghĩa chúng ta đã đưa vô thì nó rất là hợp lý rồi. Nguyên cái chữ C này các bạn lưu ý thì nó đầu dòng chúng ta phải viết hoa cho nó đó. Hoặc là nguyên cả cụm này chúng ta cho nó chữ in hết cũng được, nó cũng chả sao hết á. Và đương nhiên nó phải khác cái kiểu của thằng trên. Chúng ta có thể là chọn cho nó là chữ đậm thôi chứ không cần nguyên nữa các bạn. Đậm là mình thấy đã đẹp. Hay chúng ta chọn là condenser đậm nè đó cũng được, để cho nó bự bự tí đó. Cung cấp dịch vụ, các khối dịch vụ công nghiệp, bỏ với 2 chấm đi, không cần với 2 chấm đâu. Và ở đây nếu mà chúng ta muốn đẹp hơn nữa đó, chúng ta có thể để cho nó một cái ngôi sao hoặc cái bullet gì đó để đây đó, để chúng ta giống như ta phân cách cho nó hiểu, cho người dùng người ta đọc người ta hiểu được đó là nó thuộc là cái nhóm nhóm menu, nó cũng kiểu như menu trong web ấy. Nó dạng như bullet á
thì chúng ta sẽ chọn như sau. Có thể chúng ta làm symbol nữa cũng được các bạn. Chúng ta nhấn vô đây. Chúng ta chọn 3D nha. Rồi chúng ta nhấn nét. Chúng ta thấy cái kiểu là đẹp, ví dụ mình thích kiểu này đi. Làm kéo cái này ra. Mình cho nó nhỏ lại. Chúng ta cho vừa phải thôi để nó bằng với bên cái dòng chữ bên này thì nó đẹp hơn. Đó. Tương tự vậy chúng ta cứ kéo xuống thôi. Và chúng ta muốn nhân bản nó ra cho nó đều nhau thì chúng ta nhấn Ctrl D, nó tự động nhảy ra ha. Rồi tương tự chúng ta bao hết cái đám này lại, chúng ta nhấn Shift, chúng ta trừ cái thằng chữ cho đi, chúng ta nhấn Ctrl G, hay là chúng ta chuột phải rút nó lại cũng được nè. Chuột phải nó không có rút các bạn ơi. Tại mình hay xài nguyên tắc mình quen rồi, nhấn Ctrl G nha. Đó. Mình cái xong bắt đầu mình kéo từ thằng này chúng ta kéo nhân, giống như nhấn phím Alt á, cộng với phím Shift thì chúng ta kéo ra cho nó thẳng hàng. Kéo ở đây. Rồi chúng ta tải chuột. Thì lúc này nó sẽ tự động nó copy ra chúng ta thêm một nhánh nữa. Đó. Và coi như chúng ta xong được cái phần liệt kê chi tiết ở những cái dịch vụ của chúng ta rồi đúng không? Nguyên cái cụm này chúng ta sẽ cho nó xuống. Tại vì mình hướng dẫn mình hướng dẫn luôn cái bố cục chứ không phải mình hướng dẫn thiết kế nữa. Cho nên tại đây là cái kinh nghiệm của mình làm trong thời gian khá là dài, nói chung cũng 7-8 năm rồi, để mình chia sẻ các bạn luôn là cái cách mà thiết kế cái bố cục luôn, chứ không phải chỉ đơn giản là các bạn đánh chữ vô là xong, đánh chữ vô cho bạn sắp xếp sao cho nó hợp lý thì cái đó nó mới đẹp được. Chứ không thể nào mà chúng ta đánh chữ tràn lan như hồi nãy ban đầu mà các bạn thấy mình để vô không, để chữ nó rất là tràn lan, nó rất là kỳ. Nhưng mà khi chúng ta đã chỉnh sửa lại bố cục lại một cách hợp lý á, thì các bạn nhìn vô thấy nó rất là cân đối, mặc dù chúng ta chưa có tô điểm cho nó bất cứ thứ gì hết, chúng ta chưa có tô màu, chưa làm những cái hiệu ứng này kia, đồ họa này kia, là hầu như chúng ta nãy giờ chúng ta chưa, nhưng mà chúng ta đã thấy nó đã thay đổi rất là nhiều rồi. Còn phần bảng giá dịch vụ thì chúng ta sẽ cho nó vô mặt sau đi. Thì mặt trước chúng ta có rồi thấy không, vậy chúng ta mặt sau, thì để mặt sau chúng ta sẽ copy thằng này ra. Đó, không? Chúng ta để nguyên bố cục này luôn đi. Để làm gì? Để chúng ta đổi chữ nó vô đây. Mình nhầm, mình xin lỗi nha. Tức là nếu mà vậy thì chúng ta sẽ chốt hàng đầu tiên thôi. Các bạn nhấn phím dài á, nó để sẽ ra với bàn tay, chúng ta di chuyển nó qua cho nó dễ nè. Đó. Rồi bảng giá nè. Chúng ta chỉ copy đúng cái bảng giá thôi. Rồi, chúng ta zoom nhỏ lại bằng phím Alt cộng với lăn chuột. Chúng ta chuyển cái bàn tay để chúng ta di chuyển. Đó, chúng ta bát vô đây. Thì thường khi chúng ta bát á, thì có những trường hợp chúng ta bát là nó giữ được cái định dạng, còn nó không giữ được định dạng thì cũng không sao hết á. Các bạn bao đen hết nè đúng không? Chúng ta nhấn vô cái cây bút nè, ta chích cho thằng này một cái, rồi tự động nó sẽ copy y chang cái định dạng. Nhưng mà cái kiểu chữ thì chúng ta phải đổi lại nha, đổi lại in chứ nó không tự sao chép được cái định dạng đó đâu, cái đó là không được. Nó chỉ định dạng là màu chữ rồi với lại đường viền, rồi cái phông chữ, rồi độ lớn của chữ. Nó là sao chép định dạng, nó chỉ sao chép được như vậy thôi. Rồi chúng ta bắt cái đoạn sau này vô đây nữa, nhấn T. Trong quá trình làm chúng ta nên phóng to thu nhỏ như thế này để chúng ta làm, chúng ta nhìn thứ nhất là nó tổng quan cái file thiết kế của ta nó dễ hơn. Rồi tương tự cái đoạn này nó cũng mang tính chất liệt kê thì chúng ta cũng bắt chước cái phần bên này. Chúng ta cũng nhấn chữ Y á, chữ Y nó tự động nó hiện ra cái công cụ hút màu. Đó, các bạn thấy không? Eyedropper tool, chữ Y. Chúng ta chọn nó, chúng ta nhấn rồi. Rồi vậy là sao? Rồi hồi nãy giờ là mình thấy chưa có số điện thoại nha các bạn. Mục đích để số điện thoại người ta gọi điện mà nãy giờ không thấy số điện thoại. Nếu như không có số điện thoại thì cũng như cung cấp thôi chứ đăng lên có ai biết mình là ai đâu mà. Cho nên là cái chúng ta phải để số điện thoại vô.
Hôm trước mình cũng làm cho em của mình là cái catalog này các bạn. Đó, đây cái catalog mình làm đây nè. Đó. Cho nên mình cũng có cái địa chỉ rồi công ty rồi này luôn, sẵn tiện mình lấy luôn bên này luôn. Còn không thì mở file thiết kế nó cũng được, nhưng mà không. Rồi gồm có là file Zalo, điện thoại, địa chỉ. Không mở file luôn. Tính đánh mà chứ đánh nó không nhanh bằng mình đi code đâu. Chết rồi, thiếu link. Cái này là trường hợp bị thiếu link đó các bạn. Không sao đâu, nó thiếu link thì nó không sao. Đó, chúng ta copy, chúng ta dán vào đây. Rồi chúng ta có thể chúng ta sử dụng logo, hoặc không thích thì chúng ta có thể bỏ logo cũng được. Cái đó là logo mình design luôn á. Thì các bạn thôi, muốn làm các bạn để không. Nói chung mà có mà copy thì nó lẹ hơn nhiều, sướng hơn chứ. Tại vì cái đó mình đã làm rồi, giờ mình sử dụng lại thôi mà. Mình copy mình kéo qua. Bây giờ chúng ta chỉ chúng ta bỏ nó thôi. Chúng ta zoom nhỏ lại cho nó phù hợp với lại cái file của chúng ta. Rồi ta chỉnh lại, căn chỉnh lại cho nó tương đối đều tí ha. Các bạn nhấn phím A nó cộng phím mũi tên lên đó là nó rút gần lại, mà phím A mũi tên xuống là nó đẩy ra xa nha các bạn. Các bạn cho nó xa xa ra một tí. Rồi phía dưới này thì chúng ta cho nó lên một tí đi cho nó tương đối, cho nó giống bên kia một xíu. Rồi cái vậy mấy cái icon này thì nó bự quá thì chúng ta bao luôn 4 cái nha. Thì chúng ta kéo một lần cho nó đều. Chúng ta có thể phím shift chúng ta kéo vô. Tại vì khi chúng ta không sử dụng phím shift là nó sẽ bị hư nha các bạn. Ví dụ giả sử mình không dùng phím shift nha, mình nhấn đại đi các bạn thấy không, nó sẽ bị hư liền, nó bị trật đi cái tỷ lệ của hình, cho nên chúng ta bắt buộc phải xài phím shift. Cái đó là cái lưu ý. Đấy, nhiều bạn là biết làm nhưng mà làm sai tỷ lệ thì nó cũng, cái file mình nhìn nó không có thẩm mỹ, nó không có đẹp, điểm xấu. Rồi đây là địa chỉ. Địa chỉ thì nó là phần chân, cho nên chúng ta cũng phải cần cho nó cũng tương đối nó đậm tí thì cho nó hợp lý. Cái này chúng ta có thể cho nó giữ hết cả cụm cũng được. Rồi. Và bắt đầu chúng ta tiến hành tô màu cho nó để chúng ta phân nhóm. Thì chúng ta nhìn sơ về bố cục này thì chúng ta cũng hiểu được đó là tại sao công ty mình là để ở dưới. Vấn đề là tại vì mình muốn là đánh mạnh vào cái đầu tiên là những cái này trước, rồi sau đó mới tới công ty. Còn nếu như các bạn muốn quảng bá công ty trước thì các bạn để công ty lên. Nhưng mà cái tỷ lệ mà ví dụ như tùy vào các bạn đánh vào cái đối tượng nào. Ví dụ như đối tượng mà khách hàng người ta là những người chuyên nghiệp thì người ta cần là logo công ty, bắt buộc những cái quy định mà gọi chung cơ bản á thì nó phải như vậy. Còn đối ví dụ như chúng ta đa số là làm cho người lao động, người dân, ví dụ như thế, thì thường người ta sẽ cần là những cái gì đó mà nó trước mắt, nó nhanh gọn lẹ thì người ta nhìn thấy liền nữa, thì mình mới đưa nó này lên trên đó. Cái này nói chung là tùy vào cái chiến lược mà các bạn đánh vào đối tượng khách hàng như thế nào thôi, chứ không bắt buộc là các bạn phải làm giống mình đó, tùy mình thôi. Thì mỗi người có mỗi cách xử lý khác nhau mà, chứ chúng ta không thể, mình đâu có áp các bạn theo mình được, đúng không? Cái này thì các bạn nên tô đậm cho nó để chúng ta phân biệt rõ ràng giữa cái giá và không giá ha. Để thường cái giá là bắt buộc chúng ta phải tô đậm để chúng ta nhấn nhá riêng cho nó dễ hiểu hơn, đúng không?
Đó. Bạn cái bao đen của bạn bao hết rồi, các bạn chọn bôn thôi. Nói chung công việc thiết kế này thì nó cũng đơn giản, nhưng mà làm thì quan trọng là cái kinh nghiệm các bạn, để mà các bạn tinh chỉnh cái bố cục đồ này kia. Thì cái đó là cái cần nhất. Bất cứ cái công ty tuyển dụng nào người ta cũng cần, và cần đó là cần những người có kinh nghiệm. Thì họ có kinh nghiệm họ làm cái chuyện đó nó sẽ lẹ hơn. Còn bạn ví dụ như lèo quèo bạn sắp xếp đã đời mà sao mà nó vẫn không hợp lý thì cái đó đòi hỏi kinh nghiệm. Thì hồi nãy giờ là mình nói là mình cũng chia sẻ cái kinh nghiệm đó cho các bạn, để mà các bạn ví dụ như nếu mà muốn làm cho mình hoặc là làm cho công ty đó, thì cái này cũng tương tự như hồi nãy nha các bạn. Chúng ta cũng kéo này xuống thôi, kéo xuống đầu đúng không, chúng ta nhấn Ctrl D. Tương tự chúng ta nhấn Ctrl D cho nó xuống đi. Mà thường ví dụ như theo mình, cái kinh nghiệm của mình đó, thì mình thấy là ví dụ như bên này các bạn đã xài cái này, mà bên mặt sau bạn làm này nữa thì nó không có gì gọi là đặc biệt hết, đúng không? Cho nên là cái cách mà mình làm việc á, là mình sẽ chơi một cái khác. Mình chơi một cái khác, mình không có chơi cái này nữa. Thì chúng ta cũng tương tự như vậy thôi. Chúng ta vô Windows là chúng ta chơi symbol, đúng không? Các bạn cũng nhấn vô đây, các bạn nhấn 3D symbol đi, ví dụ đây các bạn nhấn nét. Rồi chúng ta tìm cái mẫu nào mà chúng ta ưng ý nhất, trừ cái mẫu đó ra, chứ cái gì mà nó lặp lại một là các bạn thấy nó không đẹp rồi. Thường cái tâm lý của người ai cũng vậy. Cũng giống như một cái phim hài thôi, mà các bạn coi đi coi lại, coi lần đầu chứ lần thứ hai đâu mắc cười nữa đâu. Cái máy mình nó hơi chậm. Đó, ví dụ như mình thích cái này đi, ví dụ ở đây đi ha. Tùy các bạn nha, các bạn thích nào các bạn chọn nha, không cần thiết phải theo mình nha. Đó, cái này là chẳng qua là mình làm cho nó đẹp thôi. Còn cái kinh nghiệm mình đang nói là mình không có chơi trùng á, chơi trùng mà nó bị nhàm nhưng mình không có chơi á. Còn các bạn thì các bạn thôi, các bạn muốn làm thế nào là còn cái thêm bây giờ mình chia sẻ các bạn thêm cái kinh nghiệm mà sắp điều nè. Thường các bạn đây, cái đầu tiên á, thì cái đầu tiên điều bạn giống cái thứ hai điều, nhưng mà khi mà bạn nhân ra thì thường cái cuối cùng nó sẽ không ở điều đó. Nhưng mà cái cách đó là các bạn sẽ lấy cái đầu được. Đầu tiên các bạn sẽ cho cái đầu nó đều lên nha, rồi cái sau cuối cùng các bạn cho đều nha. Bạn bao đen hết lại, sau bao đen hết đúng không, chúng ta sẽ vô phần Align. Align là gọi là giống nè. Nếu mà trong này nó không có thì các bạn vô Windows, các bạn tìm Align, trong này có Align nè, hoặc là phím tắt là các bạn nhấn Shift F7 cũng được ha. Đó, rồi các bạn chọn cái giống ngang nè ha, giống giữa đó, nó tự động nó vô điều liền đó, rất nhanh, một nhấn một thôi là nhanh rồi. Và quá trình làm các bạn đừng để này sát này quá, chúng ta phải cho nó ra làm tí, nó phải khoảng thở như vậy thì nó mới đẹp được. Rồi chúng ta sẽ bao cái đoạn ở giữa lại, chúng ta cho nó vô trong một tí, ví dụ vậy đi. Đó, chúng ta cho nó giống bằng cái chữ B nè. Muốn giống bằng các bạn kéo cái thước này nè, bạn đẩy vô đây, bạn kéo cái chữ B nè đó. Rồi các bạn tương tự, các bạn phóng lớn lên đó. Nhiều khi cái thước các bạn kéo không được thì các bạn phóng lớn lên đó, bạn kéo cho nó dễ đó. Thì chúng ta giống nó sẽ chính xác hơn. Cái phần mềm AI nó lợi hại là cái chỗ đó đó, tức là chúng ta sẽ tinh chỉnh từng cái ti mà chi tiết nhất có thể, cho nên là cái file chúng ta nó có độ chính xác cao đó. Tại vì công ty này cũng là công ty con của công ty kia, cho nên bắt đầu mình đang xài một cái form chung luôn cho nó đẹp đó, ví dụ vậy đi. Mình sẽ trang trí thêm một số cho nó nhìn nó bắt mắt tí ha. Đó, thì cái này là bên kia đang khổ đứng, thì giờ chúng ta chuyển qua khổ ngang thì chúng ta xoay ngang qua. Chúng ta muốn đảo chiều từ bên trái qua bên phải thì chúng ta nhấn vào đối tượng này, chúng ta nhấn phím O, chúng ta enter nó cái, chúng ta chọn đảo qua vertical này là theo chiều đứng á, trục đứng, tôi nhấn OK thì tự động nó sẽ đảo qua đó. Rồi
Tiếp theo chúng ta không cần nhấn shift, chúng ta kéo tự do mà. Còn những chúng ta muốn giữ tỷ lệ thì chúng ta phải nhấn shift nha. Đó, đơn giản vậy chúng ta đã có một cái kiểu nó rất là khác rồi, rất là ấn tượng, không? Chỉ cần một chút thay đổi nhỏ thôi là chúng ta thấy nó đã hay rồi. Chúng ta nhấn vô cái phần đó, chúng ta cho nó xuống dưới cùng, chúng ta send for back. Rồi nó cũng khá tương đối là hấp dẫn rồi đó. Và chúng ta có thể chơi thêm là một cái phần chân cho nó nữa. Phần chân thì giờ mình có thể xài chân bên này luôn. Tại cái này là mình đã thiết kế mình làm tới làm lui, mình chọn cái này. Thật ra khi làm á, các bạn làm á, nó rất là mất thời gian nha. Tại vì cái này là mình lấy sẵn mình chơi thôi thì nó nhanh thôi, chứ còn thực tế là chúng ta phải tính đường cong, chúng ta bẻ cong như thế nào, rồi chúng ta coi thử nó có phù hợp hay không, nó vô trong này nó có bị chối hay không, không? Thì cái đó thì quan trọng các bạn làm nhiều, các bạn sẽ tự động các bạn sẽ hiểu. Hoặc là các bạn phải có một cái mình nghĩ gọi là sư phụ đi. Sư phụ chỉ kêu mình làm vậy sao, ví dụ vậy, làm vậy số để ví dụ vân. Thì đó thì nó sẽ đỡ hơn, thì các bạn sẽ đi đường tắt hơn, các bạn sẽ nhanh hơn, thay vì các bạn phải tự mò. Và cái nói chung môn nào cũng vậy, đối với thiết kế hay là môn gì ngoài đời chúng ta cũng vậy mà, cũng phải cần có một sư phụ ấy. Ví dụ như trong trường hợp này thì nó hơi chói đúng không? Đó, cái đoạn này đoạn rối nè, hơn nhau ở chỗ đây nè. Ở nhiều người là ở cần người kinh nghiệm là ở chỗ đó đó các bạn. Bởi thường công ty người ta hay tuyển những người có kinh nghiệm là vậy. Tại vì khi họ có kinh nghiệm thì họ đã từng trải, cho nên là bất cứ cái tình huống gì mà xảy ra, đặc biệt chỉnh sửa bố cục thì hầu như họ đều biết và xử lý nó nhanh hơn. Cho nên là công ty thường người ta thích là như vậy, thích chọn những người có kinh nghiệm là như vậy. Các bạn kéo cái phần này lên trên tí để nó không có tranh chấp với cái phần chân thì nó sẽ đẹp hơn. Và tương tự phần chữ này đó. Rồi cái này thì cái này chúng ta sẽ nhấn đúp vô đúng không? Chúng ta nhấn vào chữ A hay là phím này luôn nè. Cái nhấn cái nút này nè, các bạn nhấn vô. Chúng ta nhấn vô cái điểm đầu này, chúng ta kéo vô trong cái đường này. Quá trình nhấn chúng ta muốn di chuyển cho nó thẳng thì chúng ta nên nhấn shift nha các bạn. Shift để chúng ta di chuyển cho nó thẳng, nó đẹp. Tương tự ở trên này cũng vậy, chúng ta nhấn A, chúng ta kéo vô. Ctrl Z nha, mình lỡ tay nó xóa mất, Ctrl Z tiếp này. Đó, các bạn bao một lần 2 cái luôn cho nó nhanh. Đó. Rồi. Và ở cái phần này chúng ta muốn cho nó không bị tranh chấp thường chúng ta làm thiết kế thì chúng ta tránh bị tranh chấp. Cái vùng nào bị tranh chấp nhiều thì nó chắc cú nó phải là không đẹp rồi đó. Cho nên là cái đó là cái đặc biệt là lưu ý, các bạn lưu ý vô đó. Chúng ta nhấn shift nha. Chúng ta phải trừ dần những cái nào mà chúng ta không muốn di chuyển chung á, chúng ta trừ ra. Này. Đó, để các bạn hiểu được khi thiết kế một cái gì đó thì nó không đơn giản như mà nghĩ đâu, làm nó cũng mất thời gian lắm á. Chúng ta phải làm từ từ, chúng ta cân chỉnh từ từ. Một lát sau chúng ta thấy nó cân đối, nó đúng bố cục hết, nó đẹp hết rồi mới được. Trong trường hợp này á, xoay qua lại đẹp hơn. Các bạn biết tại sao không? Tại khi mình làm cái gì á, mình phải biết lý do tại sao, chứ không phải là chúng ta cứ thấy nó đẹp là đẹp, không phải. Bởi vì mình làm là mình quan điểm mình là nó rõ ràng từ như vậy. Cho nên bởi mình thiết kế một cái file rất là lâu, mất thời gian, cực kỳ mất thời gian luôn. Nhưng mà cái tính mình đã như vậy rồi, mà mình làm là nó đúng vậy, chứ còn mình làm nhanh không được. Nhanh thì chỉ có làm ảo thôi chứ không làm nhanh được. Sau nãy kéo qua rồi sao giờ nó vẫn còn ta. Chúng ta nhấn phím A nha, chúng ta cứ 3-4 thằng chúng ta kéo vô nha, nhấn shift. Rồi các bạn thấy cái gì ta. Thôi kệ nó đi, nó xuống, muốn xuống thì cho nó xuống, chúng ta kéo lên thôi chứ có gì đâu mà. Rồi cái đoạn này chúng ta dời ra một tí đi. Dời ra đi ha. Chúng ta chọn đúng thằng này thôi nè. Chúng ta nhấn chuột, chúng ta bao cái phần dưới này nè.
Trước khi bao chúng ta chọn cái công cụ chữ A nha, ta bao phần chữ này để làm gì? Để chúng ta chọn hai nút. Nút thứ nhất này, bên này nút thứ hai, đúng không? Sau khi chúng ta chọn hai nút xong, chúng ta nhấn shift để mà kéo lên, shift để di chuyển theo đường thẳng. Và chúng ta di chuyển lên. Đó. Cái đó là trong trường hợp đó các bạn thấy không? Nó bị nhả ra, nó không ăn á. Chúng ta bao lại nè, nó không ăn được hai nút này. Chúng ta nhấn trước rồi sau đó chúng ta, các bạn thấy hai nút đều đi, phải không? Đó, cái đường nó thẳng lên, đúng không? Nhưng mà muốn đi theo đường thẳng thì chúng ta phải nhấn shift kèm shift theo. Đó, thì chúng ta di chuyển đường thẳng nó dễ hơn. Đó, chúng ta thả thì lúc này cái đường nó sẽ vô. Và cái chữ này nè, muốn để nâu bạc chúng ta có thể cho nó thành chữ trắng đi chẳng hạn, trắng hoặc đỏ ha các bạn ha. Và đỏ chưa nổi thì chúng ta đỏ mà viền vàng đi chẳng hạn, ví dụ vậy, đúng không? Viền vàng hoặc là đỏ viền trắng cũng được, đỏ viền trắng đâu lắm các bạn. Đó, cái viền nó to quá, đúng không? Trên trường hợp này chúng ta sẽ chọn là cái phần đó là phần appearance nè, appearance nè. Chúng ta chọn trót lại nè, chúng ta chọn màu trắng cho nó nè, đúng không? Chúng ta cho trót nằm dưới fill nha. Fill là chúng ta sẽ chọn nó là màu đỏ, đúng không? Đó, khi cái trót nó nằm dưới thì tự động nó sẽ đẹp. Còn khi cái trót nằm lên trên nè, chúng ta kéo trót lên trên lại nha thì nó ra như trường hợp hồi nãy. Chúng ta nhấn Ctrl Z để quay lại cái bước vừa rồi. Cái trót này chúng ta sẽ điều chỉnh cho nó độ mượt, độ trơn của tất cả các góc cạnh. Ví dụ trong trường hợp này cái dấu sắc nó không được tròn, nó không được mịn, chúng ta nhấn vô trót, chúng ta tô tròn cái đường bo của nó. Đó, nó nhỏ quá thì nó không có bo tròn được, nhưng mà nếu mà chúng ta cho đường trót nó lớn này, thì chúng ta thấy được nó bo tròn nè. Thì trong trường hợp này chúng ta cho nó 0,75 đi, 0,5 chúng ta vẫn chưa thấy được cái độ bo tròn, đúng không? 2 đi, đó 2 thì chúng ta bắt đầu thấy, nhưng mà bo tròn kiểu này thì nó cũng đâu phải là đẹp lắm đâu. Cái kiểu này kiểu gạch nào bạn ha. Coi đẹp không? Nhìn nó xến xến sao? Thôi bỏ đi, chúng ta để cho nó 0,25 được rồi các bạn. Rồi vậy là đẹp rồi đó. Rồi nếu mà muốn đẹp nữa thì chúng ta tiếp tục nhấn vô đây, chúng ta chọn hiệu ứng cho nó là shadow nha các bạn. Stylist chúng ta chọn cho nó là drop shadow. Chúng ta chọn review, chúng ta cho cái phần mà blur nó thành 0. Rồi chúng ta di chuyển lại mấy cái này cho nó về gần lại. Di chuyển trục x và trục y đó, chúng ta cho nó xuống khoảng tầm 0,05 đi. Đó, nó về được chưa? 0,5 mà chúng ta thấy nó yếu mà nó vẫn về quá ít đi. 0,05 nó quá ít đi, đúng không? Thì chúng ta sẽ cho tiếp từ khoảng tầm 0,01 đi. Bên này cũng vậy, 0,01. Đó các bạn thấy không? Thì lúc này chúng ta muốn cho nó mà nếu mà chúng ta để 100% thì nó đang thu tù nè. Đó, mà nếu chúng ta cho nó mờ sơ thôi thì chúng ta có thể chọn mặc định nó 75, chúng ta có thể cho 50 đi chẳng hạn. Tùy chúng ta thôi, làm sao cho nó đẹp là được. Đó, nhìn cái chữ nó có dày dặn hơn, nó có chiều sâu hơn. Đó. Vậy là coi như chúng ta xong mặt trước. Rồi còn với cái cạnh này nè, nếu muốn nhanh nhất thì chúng ta nhấn đúp vô cái cạnh này luôn nha. Đó, để chúng ta chọn riêng cái group này nè. Đó, chúng ta bao đen cái này, chúng ta bao đen đúng không? Chúng ta chọn hai cái hình vuông đó với cái này, chúng ta chọn back feeder, back feeder nè, để chúng ta cắt nó. Đây, chúng ta cắt nó nha các bạn, bụp. Đó, Ctrl Z lại nha. Nếu mà trong trường hợp chúng ta chỉ cắt được một cái là chúng ta Ctrl Z lại đi, ta copy thằng này luôn, Ctrl C nha. Và chúng ta bao đen hết ba thằng, chúng ta cắt bụp. Ồ, phải cắt từng cái mà các bạn ơi. Thằng đỏ này cắt này cái trước nha, cắt. Rồi tiếp tục Ctrl F để chúng ta bắt cái thằng này chúng ta copy á. Tiếp tục chúng ta cắt tiếp nữa. Rồi là xong. Thì nó nhanh hơn là chúng ta phải kéo từ từ qua nó hơi lâu. Vậy là chúng ta xong được cái card thứ nhất. Rồi giờ cái card thứ hai. Card thứ hai thì chúng ta sẽ cách đơn giản nhất á, theo mình thì các bạn nên làm cái trò này. Đó. Ở đây chúng ta sẽ tùy biến, chúng ta sẽ thấy cái nào mà nó đẹp chúng ta giữ lại. Ví dụ như tôi giữ cạnh trên. Đó, chúng ta xóa cạnh dưới.
Em sẽ xóa hàng dưới nha. Rồi chúng ta sẽ chọn một cái công cụ này nè, chúng ta bao hết mấy này lại. Chưa? Rồi chúng ta bao đen hết cái đám này lại, chúng ta chuột phải, chúng ta chọn mắt clip mắt, tức là nó cắt cái phần thừa đi đó, nó chỉ lấy vùng bên trong. Và sau khi chúng ta có được cái này nè, chúng ta dán vô đây, đúng không? Các bạn dán vô thì cái hoa văn bên này nó sẽ khác với hoa văn bên kia. Thì chúng ta làm vậy thì nó sẽ mang cái tính là nó đẹp hơn, nó không có bị trùng lặp. Thì nhìn nó có vẻ là cũng khá là hấp dẫn nha. Rồi tương tự chúng ta sẽ tiếp, chúng ta lấy thằng này ra, chúng ta xóa hàng trên. Ví dụ rồi đi, đây là những cái cách tùy biến đơn giản nhất mà dân design thường hay chơi, dân mà thiết kế ta hay chơi để tiết kiệm thời gian, chứ còn mà ngồi đó mà suy nghĩ thì nó quá lâu. Chứ thật ra cái này các bạn phải vẽ, các bạn phải nghiên cứu nha. Cái này là mình đang chỉ các bạn là cái cách nhanh nhất thôi, chứ còn thực ra thì với cái này thì mình đã từng nghiên cứu, mình vẽ, mình thiết kế này kia, mình phải coi sao cho nó hợp lý, chứ không phải là tự nhiên không có sẵn với mình xài đó. Cái gì cũng vậy, các bạn phải đầu tư, chị đầu tư các bạn chỉnh sửa tới mình sẽ lui. Ok, mình cho qua lại lần nữa qua, tiếp qua đổ xuống dưới lại, rồi sau dưới người ta ví dụ đi nó rất là tầm bậy. Để nghiên cứu đó, thì quá trình làm người ta phải nghiên cứu các bạn, chứ không phải là một phát ăn ngay này. Gì hả? Ở nhà sao? Thôi em nhậu đi, anh bận rồi. Biết rồi, nhưng mà anh bận rồi, có việc rồi, gửi đồ rồi. Nó đang làm cái rượu nhậu miết rồi thôi. Có nhiều cái mà các bạn nhiều khi làm cái sao quăng cho biết với nó, cái mình các bạn điên luôn á. Nhiều khi cái file nó vậy đó, có nhiều file nó đừng, nó không sao, chứ còn nhiều file mà mình coi thử các bạn ha. Đây. Bạn có thể xoay hay là làm gì đó cũng được chẳng hạn. Chúng ta cứ làm sao để chúng ta làm sao cho nó hợp lý thôi, để mà cho nó đẹp là được. Chứ còn không bắt buộc rồi các bạn có theo ai, theo sư phụ luôn. Sư phụ thì theo thì đúng rồi, nhưng mà theo là theo cái thẩm mỹ của các bạn á. Cái nó cũng khó chơi nha, mới vậy đâu các bạn thấy không? Đôi khi nó cũng được một phát ăn ngay, nhưng mà đôi khi phải sửa tới sửa lui chứ. Được ăn ngay không thì ngon quá. Nếu mà các bạn bỏ bên này thì các bạn phải chỉnh thằng kia luôn nha, để cho nó thực cân đối nha các bạn. Nó cũng tương đối là tầm ổn các bạn. Kiểu này coi, các bạn nhìn nó là nhìn theo cái tâm của cái đường đen này nè. Ví dụ như trong thường mình chọn cái kiểu bút cùng này đi ha, mình sẽ chọn, mình sao chép 3 thằng luôn nha. 1 thằng viền là 2, thằng này nó là 3 thằng, mình nhấn Atlas để nó hiện ra cái dấu này nè.
chúng ta kéo ra ngoài. Sau khi chúng ta kéo ra ngoài, chúng ta bao đen hết 3 đằng, chúng ta cho màu đen lên trên cùng. Chúng ta chuột phải nó, chúng ta shift, chúng ta nhấn right, chúng ta ring to run, chúng ta cho lên trên, chúng ta bao đen hết 3 thằng. Nhưng mà trước khi bao đen thì chúng ta nhả cái này ra nè, reseal clip mắt này, để cho ta bỏ cái đường này đi, tại nó có nhiều đường quá thì nó rối thôi chứ không có được gì đâu. Các bạn chuột phải nè, hồi nãy là chúng ta có một lần cắt thôi đúng không, vậy chúng ta bỏ cái lần cắt đó đi, cái lần mà chúng ta cắt này đó, các bạn thấy hình chia phải không, chúng ta bỏ luôn, chúng ta bao 3 thằng, chúng ta về chúng ta cắt lại nè, mắt clip mắt đó. Ví dụ như mình chọn vậy đi. Ồ, không được. Nãy trong đó nó rối quá nhìn không ra, giờ ra đây mới thấy. Rồi. Làm ở trong trường hợp này là chúng ta không được để lòi mấy cái kiểu này, cái kiểu này là cái kiểu cực kỳ xấu. Chúng ta sẽ cho đường đó, như thế này thì nó mang tính chất nó đẹp chứ còn cho kiểu kia là xấu lắm đó. Hoặc là cái kiểu này, ví dụ như mình đang nói cái kiểu này ha, bên này là mình không cho lòi nè, mình cho nó ra luôn đi cũng được đó, nhưng mà thằng này là bị hở này, chúng ta sẽ kéo xuống này đó, cho nó qua cái đoạn đó đi đó. Thì nó hay hơn đó. Như trường hợp này là không được nè, ta phải cho xuống đó. Rồi thì lúc này đó chúng ta chuột phải vô này, chúng ta reseal để chúng ta bỏ cái vùng cắt hồi nãy ra. Rồi giờ mình tiếp tục ha. Thì cái này chúng ta sẽ chuột phải, chúng ta chọn reseal, hồi nãy chúng ta reseal rồi đúng không, chúng ta delete rồi đúng không. Rồi tiếp tục cái thằng này chúng ta vậy, chúng ta chuột phải, chúng ta reseal clip pin mask, rồi chúng ta xóa cái vùng cắt mà chúng ta đã tạo trước đó. Rồi lúc này chúng ta sẽ này, nó ra tí nhưng mà để mình có lưu ý chỗ này rồi nè. Đó, chúng ta chọn lại một lần nữa, chúng ta chỉ tốn một cái đường cắt này thôi. Thay vì hồi nãy chúng ta không xóa hai cái kia thì chúng ta sẽ tới 3 cái đường cắt thì nó rối thôi. Đó, cho nên là bây giờ chúng ta chỉ còn trừ lại đúng một đường cắt thôi. Đó, sau khi các bạn nhấn mà clip pin mask á, thì các bạn thấy đó nó sẽ là nó ok đúng không. Rồi lúc này chúng ta xóa mấy cái này ra đi. Cái này là nãy chúng ta nháp để chúng ta lấy bố cục thôi. Rồi chúng ta nhấn cái thằng mà chúng ta đã cắt vuông vắn rồi nè, đẹp đẽ nè, chúng ta nhấn với cái thằng bên này. Chúng ta nhấn tiếp lần nữa vô cái khung màu đen này nè các bạn, nhấn tiếp lần nữa này đúng không. Thì lúc này chúng ta chọn align, chúng ta nhấn kênh trái, kênh phía trên, tự động nó điều vậy luôn các bạn ha. Thì nó tương đối là nó cũng đã ok đó. Rồi chúng ta cho nó xuống dưới cùng nha, chúng ta nhấn cái thằng này nè, chuột phải chúng ta cho right, chúng ta cho ring send to back, send to back cho nó ngang qua right and back. Rồi được rồi các bạn, vậy là tương đối ok đó. Rồi bây giờ muốn đẹp đẽ nó thì chúng ta cho màu sắc vô một tí, ví dụ vậy. Chúng ta nhấn shift, chúng ta nhấn được cái màu này, chúng ta càng tô nè đó. Tại sao nó tô như vậy? Tại vì cái phần trót nó đang được chọn, cho nên nó tô trót là cái màu đó, cho nên chúng ta không thích thì chúng ta xóa rồi phím nôn này. Chúng ta phải chọn lại cái màu này lên trên đó, màu fill á, hoặc chúng ta dùng phím X chúng ta đảo qua đảo lại đó. Chúng ta nhấn shift, chúng ta nhấn lại cái màu chúng ta càng tô đó, nó tô rồi đó.